Xin phép chính thức được bắt đầu. Một tràng vỗ tay của tôi, chúng ta vừa đã thấy được tình báo của nhà tuyển
nhiệt chào đón toàn thể quý vị gần khách quý, các cụ ông cụ bà cũng như là bạn bè thân hữu của gia chủ chúng ta hôm nay đang có mặt tại thư gia khán phòng của gia đình hôm nay để chúng ta cùng tham dự chương trình lễ mừng tân gia đại cát của gia đình ông bà Hoài Hinh cũng như là gia đình anh chị Hinh Hạnh của chúng ta trong buổi trưa hôm nay. Và lời nói đầu tiên cho phép những làm chương trình chúng tôi xin được gửi tới toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào trân trọng nhé. Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, mỗi con người chúng ta ai cũng có một niềm mơ ước, một khát khao cháy bỏng trong mục tiêu và đam mê của mình, và ước mơ xây dựng một ngôi nhà khang trang từ lâu đã trở thành mong muốn bình dị chính đáng của mỗi con người chúng ta. Và ngày hôm nay, gia đình ông bà Hoài Hinh và gia đình anh chị Hinh Hạnh chúng ta đã thật lòng viên mãn khi đạt được những mục tiêu cao cả, xây dựng được một cơ ngơi khang trang, một ngôi nhà vô cùng sạch đẹp. Với sự hiện diện của toàn thể quý vị ngày hôm nay đã không quản đường xa xa xôi, không quản mưa nắng để cùng chung chia những niềm vui, niềm hạnh phúc của ông bà anh chị đã hái được trong ngày hôm nay, và chúng tôi cũng đã thấy được những niềm vui, niềm hạnh phúc ấy nhân lên gấp bội lần. Và trong khoảnh khắc huy hoàng này, chúng tôi không để quý vị chúng ta phải đợi chờ lâu hơn nữa. Xin mời toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng hướng nhìn của mình về phía cánh cổng hoa, hãy cùng đổ ra một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón gia đình ông bà Hoài Hinh và gia đình chị Hinh Hạnh. Hãy trở lại trung tâm sân khấu để ra mắt diện kiến đến toàn thể quý vị quan khách quý trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, xin được trân trọng kính mời. Vâng, xin được trân trọng kính mời tất cả các bác, các anh các chị, chúng ta sẽ cùng đứng tại phía chính giữa trung tâm sân khấu. Kính thưa quý vị thân mến, và đã cùng hiện diện tại trung tâm sân khấu ngay bây giờ, toàn thể quý vị chúng ta đang được ngắm tròn, đó chính là những gương mặt, những chủ nhân của tấm thiệp mời. Họ cũng chính là lý do để chúng ta có mặt trong buổi trưa hôm nay, bởi vì quý vị chúng ta đều chung một đồng mong ước, giống như MC Quang Minh và Phương Hà. Thưa quý vị, để cùng được trở về đây chúc mừng cho căn nhà mới cũng như là thành quả cao cả của gia đình đã đạt được hôm nay, và để tỏ lòng thành đến toàn thể quý vị chúng ta đang ở phía bên dưới, chúng tôi xin được trân trọng kính mời tất cả thành viên, các bác, các bà, các ông cũng như các anh chị chúng ta hãy cùng kết hợp cùng với MC Phương Hà và Quang Minh, hãy cúi bật cúi thật sâu, hãy cho lời chào, lời kính chúc và lời chào mừng đến toàn thể quý vị chúng ta đang ở phía bên dưới. Một cái cúi thật sâu, xin mời. Và toàn thể quý vị chúng ta một lần nữa nổ ra một tràng vỗ tay thật rộn rã để chúc mừng cho gia chủ chúng tôi, thưa quý vị ơi. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, chúng tôi những người làm chương trình xin được thay lời gia đình có đôi lời muốn nói rằng hân hoan bạn mừng đến khánh thành nhà, kiên cố các tầng lộng lẫy khang trang, niềm hạnh phúc cũng từ đó về đây xung vầy, mà từ đây vui mừng đón khách gần xa. Vâng, kính thưa quý vị, ngôi nhà là nơi để che nắng che mưa, nơi để trở về sau mỗi giờ làm việc mệt mỏi, mà là nơi tất cả thành viên của gia đình sum họp xung vầy đoàn tụ. Vâng, kính thưa quý vị, gia đình là nơi bắt đầu của hạnh phúc, và là nơi tình yêu không bao giờ kết thúc, bởi ngôi nhà được xem là tổ ấm của gia đình, mà là nơi tất cả thành viên của gia đình sum họp xung vầy đoàn tụ. Và ngày hôm nay, gia đình ông bà anh chị chúng ta đã thật lòng viên mãn khi đạt được những mục tiêu cao cả và xây dựng được một cơ ngơi khang trang, một ngôi nhà vô cùng lộng lẫy được mọc lên tại bản Phá, xã Thuở Châu của tỉnh Sơn La. Và ngay bây giờ anh Quang Minh ơi, chúng ta không để quý vị phải đợi chờ thêm giây phút nào nữa. Vào hồi 12 giờ 00 phút ngày 26 tháng 12 năm 2025, tức ngày 7 tháng 11 năm âm lịch, ban tổ chức chúng tôi xin được trịnh trọng tuyên bố chương trình mừng lễ tân gia đại cát, tấn tài, tấn lộc, tấn bình an của gia đình ông bà Hoài Hinh và gia đình anh chị Hinh Hạnh xin phép chính thức được bắt đầu. Một tràng vỗ tay của toàn thể chúng ta vừa được thấy được tình báo tiếng nhạc vang lên đi ạ. Vâng ạ, xin mời đại gia đình chúng ta hãy cùng đồng nụ cười thật tươi thật hạnh phúc lên đi ạ. Thân mến, với những tràng pháo tay thật là ròn rã cùng hòa quyện với những tiếng nhạc và tiếng pháo đổ vang vừa rồi cũng đã chính thức báo hiệu chủ ngôi nhà mới sẽ chính thức bước vào căn nhà mới để đi xây dựng một tổ ấm. Với sự chứng kiến của toàn thể quý vị chúng ta trong buổi trưa hôm nay, Quang Minh một lần nữa xin được thay mặt cho gia chủ chúng tôi xin cảm ơn với sự hiện diện rất trang trọng, lịch sự và ân tình của toàn thể quý vị chúng ta được trở về đây chung chia niềm vui, niềm hạnh phúc của gia chủ, tất cả thành viên của gia đình. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và để cùng có những đôi câu phát biểu để thay cho hai bên, để thay cho bố mẹ của gia đình chúng ta hôm nay cũng như là anh chị gia đình chúng ta hôm nay, ban tổ chức chương trình chúng tôi xin được nhận được sự ủy quyền rất cao cả về phía những thành viên của gia đình sẽ có đôi câu phát biểu như thái. Và ngay sau đây xin được trân trọng kính mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với câu phát biểu đến từ MC Phương Hà sẽ thay mặt cho gia chủ chúng ta hôm nay một lần nữa gửi bằng câu tiếng Thái đến toàn thể quý vị. Xin mời.
Chi tiết này và bài pinong Hà Sương xung làn dư tăng bàn uốn pa chương trình sẽ lại phát tàng các ngòm hở ảnh cú em ra ý ai mà đi trên minh quan tay làm trong phá hot và mẹ pinong chụp phổ lại con hâu ở trong bó này bố em ra ý ai hơn đi qua cậu cần dây cụ su cắn tánh hơn là giàu còn lại pí mới lại cuộc con giàu xà phà cả trăm mi bếp bùn bếp bàn bàn cụ thằng bà hơn cậu cả những mày ló tó bọt cơ bà mớ mày hao trai những chiếc lúa xìa bếp cứ ngồi bích hiển những chiếc lúa xìa còn trên đôi này bố em dài ai cả tránh kéo mà lại ngân phải cả cậu bất lại giống lại ngân khải ngua khải quay bất lại giống là ngân khải mà chẳng lại có hòm chẳng dòm lại ngân trăm tỷ lừa hỏi bày phá ngân hăng cơ bà mớ ta cốc chẳng sư lại xì cánh sai ta bài chẳng sư lại lấy cánh tôn chẳng bốt mày lông na bốt ca lông tùng nhai bọn mớ sờ bọn lì chẳng ngọ ảo sờ phủ trang mắt tròi dừa mắt chẳngปั่n xì bền lai chẳng qua sai bền hún chẳng nhớ lung nhớ tà mắc buộc sờ mà chẳng nhớ ải cánh nong mà hẹp bền hơn thật đi ai bố em già cả chẳng phải hà mưa nàng ải mò lù bên nàng con ké và bất khẩu ngân mở mà đi chít lút xìa cho hầu và bất khẩu ngân mở mà đi chít lút xìa cho lì ai bố em dài ai cả chẳng kéo mà lầy các phát luồng nó mà tổ chức thịt khong trong măng hơn mở kín bất xìa hà nhưng cảm ơn số mải số em bàn tờ nát nửa lại huyền lại xã mà kẹt tò mò muôn kín khảo sái ngay chẹp tới tay hơn mà đi thật đi xung núi xung làn giữ tăng bàn uốn pa của bố miền là hơn xưa sòng chúc họ chú hơn ai bố em dài ai lăng chơi xiềng xấu mình hòa pí đánh hơn quảng là pí bên siêu ô tô tiêu giảm po mẹ chủ muốn nông ta sao chúc hợp po mẹ pí nào chúc phủ lại cô nào họ còn lăng chơi hảo khăn màn dưng mướn tên xe tuổi xiềng sông bờ sờ sông nhọt lì mưa nà mà mưa nửa lì sòng pha mà sòng tăng lì tinh rào hảo tinh hơn phụ dây bìa bàn tướm trà bàn phụ dây cán mương tướm trà hù phụ bạch cà lại ế màn không phụ giữ nòng giữ nam mi bà tàu màu liêng lụt tàu hở mất nhớ sùng dao quỳ mấy bơ sáng lại bờ phụ trà bàn ó lại làn bó qua nghe nu xích pì nhá mi lừa nào sao pì nhá mi lừa say nhá mi khu sương hai phát chờ không mốc họ còn lưng sương hảo sẽ gần giữ nói sao pì mấy đứa cho phụ lại con lại nơ Xin chào hỏi căn bành mấy lớp mẹ cho phụ cho con này đó. Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, và vừa rồi là câu phát biểu tiếng Thái để thay mặt cho tất cả thành viên của gia đình, đó chính là gia đình ông bà của chúng ta cũng như là anh chị chúng ta gửi tới toàn thể quý vị. Mặc dù câu phát biểu không ngắn không dài nhưng tròn vẹn của những người gia chủ muốn gửi tặng tới toàn thể quý vị, và xin kính chúc toàn thể quý vị chúng ta sẽ có một những giây phút sự thư giãn và yên bình trên bàn tiệc của gia đình hôm nay với bữa cơm thân mật hôm nay. Một nước Quang Minh xin được kính chúc toàn thể quý vị chúng ta bước sang thềm năm mới 2026. Kính chúc toàn thể quý vị chúng ta sẽ luôn vui trong sức khỏe, trẻ trong tâm hồn, khôn trong lý tưởng và trưởng thành trong mọi lĩnh vực. Đón chào một năm mới thật sự an khang thịnh vượng 2026 thật sự thành công. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và để cùng chung chia niềm vui cùng với gia chủ chúng tôi hôm nay, để có được thành quả ngày hôm nay thì tất cả các thành viên của chúng ta đã cùng cố gắng tích góp và phấn đấu nỗ lực hết mình. Và trong ngày giây phút huy hoàng này, chúng tôi mong muốn quý vị chúng ta hãy cùng dành lại khoảng tầm 3 giây đến 5 giây để chúng ta sẽ cùng chung chia niềm vui cùng với gia chủ chúng tôi. Đó chính là dâng những ly rượu thật tràn đầy tình cảm của mình hướng về phía trung tâm sân khấu cùng với chúng tôi, để chúng ta sẽ cùng nhau chúc cho gia chủ chúng ta sẽ có được nhiều niềm vui hơn. Vâng, xin được trân trọng kính mời quý vị chúng ta hãy cùng chuẩn bị ly rượu của mình nhá. Vâng, và để tạo nên khoảnh khắc sướng sớm cúng hạnh phúc cho gia chủ chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay, ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta phía dưới hãy cùng rót thật đầy chén rượu của mình thật tình cảm, thật chân quý, để chúng ta cùng hướng ly rượu của mình lên phía trung tâm sân khấu theo khẩu hiệu của Phương Hà và anh Quang Minh. Và đại gia đình chúng ta ngày hôm nay thì chúng ta hãy cùng đồng thanh rô 1, 2, 3 rô, 2, 3 rô, 2, 3 chúc mừng nha quý vị anh chị ơi. Và kính thưa quý vị thân mến, Quang Minh sẽ là nhịp cầu nối để kết nối quan thể quý vị chúng ta với gia chủ chúng ta hôm nay trực tiếp nhé. Vậy nên quý vị chúng ta hãy cùng vui lòng hoan hỉ giơ cao ly rượu cùng mừng lên được không ạ? Cả nhà mình ơi, họ số ta nào nâng cái ly mình lên nữa đi ạ. Số 7, số 50. Chúng ta đã sẵn sàng hết chưa? Đại gia đình mình ơi, cả nhà ơi, 1, 2, 3 Rô 2, 3 Rô 2, 3 Chúc mừng tân gia đại cát, tấn tài, tấn lộc, tấn bình an. Vâng ạ, ngay bây giờ xin mời đại gia đình chúng ta hãy tạo vòng cung để chạm ly nhau đi ạ. Vâng, xin được kính chúc cho đại gia đình chúng ta sẽ luôn gặp được nhiều thành công và may mắn trong cuộc sống, luôn vui trong sức khỏe, trẻ trong tâm hồn, khôn trong lý tưởng, và năm nay đã xây được một ngôi nhà theo ý mong muốn của mình, và cuối năm chúng ta hãy cùng nhau tạo một con ô tô nữa là hợp lý nha anh chị nha. Một lần nữa Quang Minh xin được trân trọng chúc mừng cho gia đình.